Chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh du lịch. Các bạn đã đến Huế chưa? Có câu thơ nói rằng ai ra xứ Huế thì ra thăm chùa Thiên Mụ và thành Phú Xuân. Nhắc đến Huế, người ta nghĩ ngay đến một miền đất với nét đẹp cổ kính, đượm chút trầm tư sâu lắng. Người ta nghĩ ngay đến cung điện, đến nhã nhạc cung đình Huế hay những thứ mang dấu vết của vua chúa thời xưa. Nhưng không chỉ có vậy, thiên nhiên cũng rất ưu ái khi đã ban tặng cố đô với nhiều danh lam thắng cảnh tuyệt đẹp. Cùng với đó là những tinh hoa văn hóa do con người tạo nên. Vì vậy, bất cứ ai đều muốn một lần đặt chân đến Huế để tận mắt chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc phong kiến cuối cùng và cả vẻ đẹp dịu dàng nên thơ của con sông Hương, những nàng thơ ngọt ngào bên tà áo dài duyên dáng. Hãy cùng chúng mình tìm về vùng đất cố đô để khám phá ngay những địa điểm du lịch trải nghiệm tuyệt vời. Bắt đầu nhé! Khí hậu của Huế nằm trong vùng khí hậu nhiệt đới gió mùa. Chính vì thế mà thời tiết ở đây diễn ra theo chu kỳ 4 mùa. Mỗi mùa đều có những đặc tính riêng, mang một vẻ đẹp bí ẩn để du khách có thể khám phá. Cũng như ở Đà Nẵng, di chuyển đến Huế chúng ta có nhiều sự lựa chọn, nhiều phương tiện khác nhau như máy bay, xe khách, tàu hỏa. Đầu tiên phải kể đến Đại Nội Huế, với kiến trúc nghệ thuật cung đình độc đáo được xây dựng vào khoảng hơn 2 thế kỷ trước. Đây cũng chính là công trình biểu tượng uy quyền của chế độ Trung ương tập quyền nhà Nguyễn. Tất cả được bố trí đối xứng trên dọc, xuyên suốt từ mặt Nam ra mặt Bắc, như từ Cấm Thành, Hưng Miếu, Thế Miếu, Cung Diên Thọ, vân vân, vẫn giữ nguyên giá trị kiến trúc về nghệ thuật lịch sử và luôn là địa điểm ưu tiên hàng đầu khi tham quan Huế. Bao quanh là hệ thống thành quách lưu giữ tinh hoa kiến trúc phương Đông kết hợp với phương Tây. Hoàng thành thì có mặt bằng gần vuông, xây bằng gạch, cao 4 m, dày 1 m. Xung quanh có hào bảo vệ, có 4 cửa chính. Ngọ Môn nằm ở phía Nam, cửa Hiển Nhơn nằm ở phía Đông, cửa Trương Đức nằm ở phía Tây và cửa Hòa Bình nằm ở phía Bắc. Các cầu và hồ được bao xung quanh đều có tên là Kim Thủy. Thứ hai, bạn sẽ được khám phá Lăng Khải Định, vị vua tân thời nhất triều nhà Nguyễn. Lăng Khải Định được xây dựng 11 năm, từ năm 1920 đến năm 1931, kéo dài 2 đời, vua nhà Nguyễn là Khải Định và con của mình là Bảo Đại. Dù là công trình có diện tích nhỏ nhất, nhưng đây là công trình tốn nhiều công sức và tiền của nhất trong các lăng tầm triều Nguyễn. Lăng Khải Định là sự giao thoa của hai nền văn hóa Đông Tây, phản ánh sở thích xa hoa của nhà vua lúc sinh thời. Cung Kiên Định là nơi chôn cất thi hài của vua Khải Định, là nơi có thiết kế đặc sắc nhất và có giá trị nghệ thuật nhất cho đến ngày hôm nay. Trên 3 tầng nhà, bức Cửu Long ẩn vân chính là con rồng ẩn trong mây, được các nghệ nhân tải ba ghép từ các sành, sứ, đá hiếm nhập từ Trung Quốc và Nhật Bản. Thứ ba, bạn sẽ ghé qua phố đi bộ Huế, là một địa điểm du lịch Huế về đêm mới đưa vào hoạt động. Phố đi bộ đã nhanh chóng trở thành một điểm thu hút khá nhiều khách du lịch mỗi năm. Sau sự thành công của tuyến phố đi bộ Nguyễn Đình Chiểu, tuyến phố đi bộ thứ hai dài 1 km. Từ đường Phạm Ngũ Não, Chu Văn An, Võ Thị Sáu, với rất nhiều hoạt động vui chơi, ca nhạc, ẩm thực đường phố sôi động. Thứ tư là thăm sông Hương, cầu Trường Tiền, cũng là một biểu tượng khi nhắc đến Huế. Nơi đây còn được nhà văn Hoàng Phủ Ngọc Tường ví như vẻ đẹp người mẹ phù sa, người con gái di gang, phóng khoáng, man dại. Tại đây mọi người có thể tản bộ quanh bờ sông, check-in bên cây phượng dịu dàng là cội nguồn của những sáng tác, với rất nhiều hình ảnh đẹp nơi chân cầu Trường Tiền. Nhắc đến Huế, ngoài sông Hương thì núi Ngự là thắng cảnh không thể vắng mặt. Núi Ngự với vẻ đẹp hoang sơ do tạo hóa ban tặng, cùng với dòng sông Hương tạo thành một nét đẹp đặc trưng chỉ Huế mộng mơ. Điều thứ 5 đó là hành hương qua chùa Thiên Mụ. Một địa chỉ tâm linh rất nổi tiếng ở Huế được nhiều người nghe danh không đâu xa lạ, chính là chùa Thiên Mụ. Với lịch sử hình thành hàng trăm năm, chùa Thiên Mụ trở thành một nét tâm linh mới, nơi gửi gắm những nguyện cầu của rất nhiều người dân đất Việt. Không chỉ mang đến một cảm giác yên bình khó tả, chùa Thiên Mụ còn sở hữu một không gian tươi đẹp, bình yên bên cạnh dòng sông Hương hiền hòa. Ngôi chùa này là nguồn cảm hứng sáng tác của rất nhiều tác phẩm thơ ca, hội họa của các nhà văn, nghệ sĩ. Ngoài ra thì du khách có thể tham gia vào chương trình Festival Huế được tổ chức 2 năm một lần vào những năm chẵn để thưởng thức những hoạt động văn hóa đặc sắc của nơi đây, và đặc biệt thưởng thức nhã nhạc cung đình Huế được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Festival còn có nhiều chương trình hấp dẫn về đêm: đêm hoàng cung, lễ tế Nam Giao, lễ truyền nô, vinh quy bái tổ, lễ hội áo dài, lễ hội biển, thả diều, thả thơ, diễn thơ, chợ quê ngày hội, cờ người, đua trại. Thời gian tổ chức Festival Huế thường là cuối tháng 4 đến đầu tháng 5. Ẩm thực Huế thì có gì nhở? Từ xa xưa Huế vốn là kinh đô của triều Nguyễn, nên văn hóa ẩm thực nơi đây rất lạ và mang đậm nét cung đình xưa. Tất cả được thể hiện qua sự cầu kỳ tinh tế đến từng món ăn. Bạn có thể thưởng thức
Cơm hến, những món ăn đến từ hến, bún bò Huế, các loại bánh Huế, cơm chay, cơm âm phủ, bánh chưng Nhật Nệ và các loại chè. Thì dù là ở trong nhà hàng sang trọng hay đang ngồi ở quán ốc ven đường, du khách vẫn sẽ cảm nhận được đầy đủ hương vị đặc trưng Huế không lẫn vào đâu được. Đến Huế, đừng quên ghé thăm những địa điểm trên nhé và thưởng thức những ẩm thực cố đô để được đắm mình trong giá trị văn hóa tinh hoa, lịch sử một thời cố đô Huế. Cuộc hành trình trở về với cố đô của tụi mình đến đây là kết thúc rồi. Nhớ ấn thích và đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nhé. Còn bây giờ thì xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.